Hello mấy anh chị, hôm nay em Nghĩa ghé bàn giao căn nhà lắp ghép bằng tấm panel mẫu triệu view, nhận được rất là nhiều sự quan tâm của quý anh chị mình luôn ha. Thì căn này em thi công ở tại Cờ Đỏ của Cần Thơ nghe mấy anh chị. Nhà này thì em đã bàn giao cho anh chủ nhà cách đây khoảng 3 tuần rồi ha, nhưng mà hôm nay em Nghĩa mới rảnh ghé ngang để quay toàn bộ công trình cho quý anh chị mình coi, cũng như là kèm theo là bàn giao công trình và nhận thanh toán được cuối ha. Khi mà thi công bên em Nghĩa anh chị mình dọn vô đâu đó ở đàng hoàng chỉnh chu giống như gì hài lòng hết thì em Nghĩa mới lấy cái chi phí đợt cuối ha mấy anh chị. Rồi thì mời quý anh chị mình cùng đi một vòng tham quan công trình này với em Nghĩa nha.